Thưa quý vị thính giả thân mến, Hồng Phúc xin mời quý thính giả cùng đón nghe hồi ký của tác giả Trung Hậu. Hồi ký mang tựa đề Trời mưa thượng đức. Trời mưa thượng đức trời mưa, quân đi đại lộc trời mưa cũng đành. Áo đường xa thương lính, lính thương quê, vì đời mà đi. Nhạc của Trúc Phương. Từ phi trường Đà Nẵng, đoàn RMC xuôi hướng Tây Nam, nhắm về Hòa Vang, Đại Nghĩa. Hắn chen ra phía sau xe trong mắt nhìn về thành phố. 5 cây số sau lưng là nơi hắn lớn lên, xóm cũ, con đường Yên Bái, ngôi trường Phan Chu Trinh. Phía bên phải là ngã ba Cây Lang, nhà bác Liếu ở hẻm Tê Tề. Ra chút nữa là đường đi Huế. Hôm nay hải phân mây nhiều như muôn thuở. Nhà ba mạ hắn ở bên kia đèo. Thời gian này là tháng 7, 74. Có ai biết hôm nay đơn vị hắn đi vô Thượng Đức. Qua ngã ba Huế, đoàn xe rẽ trái bắt qua quốc lộ 14 đi về Đại Nghĩa. Những thôn làng quen thuộc. Có một mùa hè nọ, hắn theo đứa bạn về quê ở đây chơi. Những buổi trưa trong vườn leo cây hái mận non chấm muối ớt, nằm võng đọc thơ mường mán. Lớn lên, đứa bạn đi theo phản chiến rồi bỏ phô bưng. Năm 1972, đôn quân, hắn con nhà nghèo đâm đơn đi lính. Khi qua sông Cầu Đỏ, không khí bình an của thành phố mất hẳn. Tiếng pháo xa vọng về, chiến tranh gần kề. Trên những chuyến xe đi ngược, khuôn mặt người đàn ông hốt hoảng lo âu. Trên tầng số PRC của tiểu đoàn, 09 ra lệnh cho con cái sẵn sàng gọn ghẽ. 09 là danh hiệu truyền tin Trung tá Nguyễn Văn Nhỏ, tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 9 nhảy dù. Đến nơi bung ra cho lẹ. Hắn là Nguyễn Lệ, thư ký đại đội 92, chia nhau điếu thuốc. Đơn vị tạt ra hai bên quốc lộ đi vào Đại Lộc, tư thế sẵn sàng tác chiến. Từ phía quận lỵ, dân làng gồng gánh tản cư. Có mấy đứa trẻ ngoái mắt nhìn theo đoàn lính đi ngược hướng. Hắn nghĩ đến cô Trung và bé Dung. Hai đứa em chắc chừ cũng lớn bằng chừng nớ. Đôi ba chiếc xe đót cát tàn thương mang dấu hồng thập tự từ phía trong quận chạy ra. Đám lính nói với nhau, sư đoàn 3 bộ binh đụng nặng. Làng Hà Nha một vắng vẻ quá chừng, chẳng còn ai ngoài mấy đàn gà sân làng bỏ lại. Mấy lu nước còn đầy, áo ai còn phơi sau hè lặng lẽ. Đại đội 92 cho con cái thả ba lô xuống bóp gạo sấy cơm ăn. Các trung đội trưởng tụ về họp với Trinh Nhân. Trinh Nhân là danh hiệu truyền tin Trung úy Phạm Văn Nhơn, đại đội trưởng đại đội 92. Cú này tụi nó chơi xả láng, cấp sư đoàn cộng, quận Thượng Đức mất rồi. Nhiệm vụ của nhảy dù là chặn đứng tụi nó và giữ các cao điểm bao quanh thành phố. 2 giờ chiều, lính đại đội 92 bỏ ba lô tại chỗ, móc ba chạc băng qua cánh đồng để bám vào chân núi. Trình Nhân nói với hắn, mày đừng chạy gần tao, kéo anten xuống, tụi nó thấy là mình lãnh đủ. Cối 82 ly của Bắc quân từ trong núi rải xuống cánh đồng, thêm vào là tiếng các cù CKC bắn xẻ. Sau màn đạn khói, đơn vị lội xuống nhào qua ruộng lúa. Hắn bì bõm mãi mới tới bên kia cánh đồng. Trình Nhân cằn nhằn, đủ ma, mày chạy chậm như rùa, đưa máy để tao. Cánh quân đại đội 92 chọc thẳng vô sâu triển núi hướng Tây Bắc Đại Lộc. Hiếu Đức giải tỏa áp lực cho hai đại đội 91 và 93 vào nhập trận. Nửa đêm mưa xuống, không có bông xô, cả đơn vị nằm trong hố cá nhân ướt sũng. Đói và lạnh, những ngày ngưng bắn đã xa vời. Bắc quân ngang nhiên trút đại pháo 122 ly lên đầu cánh quân dù đang đi vào chân núi. Đêm đầu tiên, trên đường vô Thượng Đức,
hắn ngồi đếm tiếng pháo rơi cho đến sáng. Nhiệm vụ của đại đội 92 là thanh toán cho bằng được ngọn đồi 383 để giữ hông trái cho cánh quân đánh vào cao điểm 1062. Trình Nhân bùng ba trung đội tác chiến ra như hình cánh quạt, đường lên núi treo leo. Lính đại đội 92 vừa đi vừa tránh pháo và bắn xẻ. Qua ngày thứ 2, thứ 3 đã có hơn 10 thằng con rách áo, tức là bị thương. Trung đội 4 và bộ chỉ huy đại đội lúc này cực khổ nhất, vừa lo tiếp tế và tang thương, lại vừa lo nấu ăn cho các trung đội tác chiến. Bố già Nguyễn Văn Cảnh, thường vụ đại đội 92 bơ phờ, ngày nào cũng mang bông xô lội mưa đi mút mùa lệ thủy. Đội 383 là cái xương gà không dễ nuốt. Các trung đội tác chiến 1, 2 và 3 của đại đội 92 thay nhau lên tabi hơn cả tuần rồi mà lần nào cũng bị dội lại. Tabi là tiếng lóng của nhảy dù, tức là xả láng ăn thua đủ, dù trong lúc đánh dịp vé và đánh giặc. Bác quân nằm dưới hầm chữ A thủ kỹ, đợi lính nhảy dù lên gần tới là nhào lên tung lựu đạn. Thêm vào đó 12 ly 7 phòng không từ các cao điểm bên cạnh hạ nòng bắn trực xạ vào cánh quân dù. Nơi đây, Tăng Văn Năm nằm xuống, người lính trẻ tình nguyện của miền Nam dính nguyên một viên 12 ly 7 nơi cổ họng. Cuối cùng, trung đội 2 yêu cầu Trinh Nhân cho đặt 2 ổ đại liên trên tảng đá trên đồi, kế đó để yểm trợ tác xạ cho tiểu đội xung phong của Phạm Hữu Thi. Hắn nhớ hoài hình ảnh thằng Thi nhỏ con xách nguyên một nón sắt đầy lựu đạn, lom khom chạy bên cánh phải sườn đồi. Cũng phải qua mất một đợt xung phong đại đội 92 mới hoàn toàn kiểm soát ngọn đồi 383 trước khi trời tối. Đêm đó, Bắc quân trút quân lên đồi 383, hàng trăm trái pháo. Chiếm xong là phải thủ. Những ngày sau đó đại đội 92 bị đặc công Việt Cộng đánh phá tơi bời. Mỗi lần hắn phải bỏ máy cho Trinh Nhân lo, mang M16 và lựu đạn nhào ra trám tuyến. Bắc quân từ các ngọn đồi cao dùng loa phát thanh đe dọa lính dù. Đêm nào cũng vậy, bóng người di chuyển trong đêm tối như bóng ma chơi. Thời gian này đại đội 92 tiêu hao quá, nên từ trên xuống dưới ai cũng thức trắng ngày đêm chiến đấu, đào hầm hú và tổn thương tiếp tế. Hắn không nhớ rõ hôm đó là ngày nào trong tháng 8. Từ 4 giờ sáng, pháo Bắc quân chĩa vào ngọn đồi chỉ huy của đại đội 92. Pháo đủ cỡ và liên tục cho tới chạng vạng sáng. Sau đó là tiếng hô vang tiến lên của ma quỷ. Hắn và Trần Thuận, ca sĩ trứ danh của đại đội 92, ngồi trong sao thông hào. 10 mấy trái lựu đạn đã mở khóa an toàn gần với tầm tay. Trần Thuận nhỏ giọng: "Ma, tụi nó nhiều như kiến." Tim hắn đập thình thịch. Không lẽ hôm nay là ngày cuối cùng của đời mình? Bên ngoài phòng tuyến chợt ầm ầm rực lửa. Pháo binh dù từ Ái Nghĩa bắn lên trên vị trí đại đội 92. Hắn co người trong giao thông hào chịu trận. 8 giờ sáng, ma quỷ rút đi. Lính 92 ngóc đầu lên đi kiểm soát phòng tuyến. Bố già Nguyễn Văn Cảnh bị một mảnh pháo nhỏ xíu như ngón tay út xuyên lưng trúng vô tim. Phan Đoài, bạn cùng khóa dù của hắn và là xạ thủ súng 57 ly, bị mảnh pháo lớn chém ngang ngực. Cả hai ngã xuống trên miệng hầm. Đúng là tử sinh gang tấc. Lần đầu tiên hắn hoang mang nghĩ đến phiên mình. Mấy ngày hôm sau, đại đội 92 lại mất thêm một người lính kỳ cựu. Cao Văn Ớt bị đặc công Việt Cộng phục kích trên đường đi đem cơm tiếp tế cho các tiền đồn. Ớt về đơn vị từ mùa hè đỏ lửa, chưa lần nào sức mẻ. Thằng lính cù lần hùng hục làm việc cho đến khi nằm xuống. Mùa mưa trở về trên rừng núi Trường Sơn. Những ngày sau đó, mưa triền miên không dứt. Lính dù chiến đấu trong đói lạnh và rét mướt. Buổi sáng nào đó trên đường di quân, hắn run rẩy quỵ xuống bên con rạch nhỏ. Minh, y sĩ đại đội, chuẩn định cho hắn rồi nói:
Hắn bị sốt rét cần đưa về tiểu đoàn cho y sĩ điều trị, nằm quấn trong 3-4 lớp bôn xô, mà lúc nào hắn cũng run lẩy bẩy. Vi trùng sốt rét sống dai. Mấy mươi năm sau, nhiều lúc đang ngồi giữa nắng mà hắn tự nhiên cảm thấy lạnh và run cầm cập. Một buổi sáng đang nằm mê man, có thằng trợ y trong trạm cứu thương trun vào lều kêu nó dậy. Ê, anh mày đang kiếm mày kìa. Chuẩn úy tiểu đoàn 8 dù, hắn trợn mắt ngạc nhiên. Anh lũy hắn thật sự đang đứng đó. Tiểu đoàn 8 dù đang đi vào mặt trận đồi 1062 thế chân tiểu đoàn 3 dù. Đi ngang phòng tuyến tiểu đoàn 9, anh lũy hỏi thăm và tình cờ biết hắn đang nằm dưỡng bệnh. Anh lũy ra trường Thủ Đức chưa đầy 3 tháng, về nắm trung đội trưởng trong đại đội 83. Ngồi giữa triền đồi, hai anh em hắn chia nhau gói thuốc lá, hỏi thăm nhau mấy câu rồi phải chia tay. Hắn ái ngại bâng khuâng nhìn anh lũy dẫn đoàn quân đi khuất ngang triển núi, và nhủ thầm, trong mạ biết thì lo chết được. Chiến trường Đại Lộc, Thượng Đức càng ngày càng đẫm máu và khốc liệt. Hàng ngày biết bao nhiêu đạn bom đổ xuống trên những cao điểm chiến lược, tổn thất quân số của hai bên chồng chất mà chẳng bên nào chịu nhượng một thước đất. Đồi 1062 thay đổi chủ mấy lần. Tiểu đoàn 9 dù có nhiệm vụ bảo vệ cánh trái của 1062 cũng tiêu hao nặng. Hoàng Ngọc Tử, đại đội trưởng 93 bị thương nặng. Đinh Văn Tường, đích thân người cũ của đại đội 92 về thay thế. Tầng lớp sĩ quan trung đội trưởng dường như bị thương và mất hết. Phạm Tăng Thọ, Nguyễn Văn Thân, Phan Đằng, Phạm Thụ, những kinh binh kinh nghiệm lâu đời của đại đội 92 trở thành các hạ sĩ quan quyền trung đội trưởng. Sau hơn 2 tuần lễ nằm trị sốt rét ở căn cứ tiểu đoàn, hắn về lại đơn vị. Hàng đêm hắn mở PRC-25 qua băng tầng của tiểu đoàn 8 dù để mong nghe tin tức của anh lũy. Tiểu đoàn 8 dù lúc đó đang đụng nặng với trung đoàn sông Hồng hay sông Thao miền Bắc. Khi nhận ra tiếng anh lũy trong danh xưng Nguyễn Trãi, hắn lo ngại vô cùng. Mấy ngày đầu còn nghe tiếng kêu Nguyễn Trãi, nhưng sau đó yên lặng biệt tăm. Hắn lo lắng hỏi thăm đám lính tàn thương và tiếp tế. Ai cũng nói tiểu đoàn 8 dù đang đánh đấm te tua, nhưng vẫn còn ở trên ngọn đồi 1062 tàn bạo. Khoảng cuối tháng 9, đầu tháng 10, tiểu đoàn 5 dù vào vùng thay chân tiểu đoàn 9. Tiểu đoàn 9 lãnh nhiệm vụ mới lên trấn giữ 1062 thay tiểu đoàn 8 dù. Lúc đó hắn mới biết tin anh lũy hắn bị thương đã di tản ra ngoài. Nhưng vết thương ở đâu, nặng hay nhẹ thì không ai biết rõ. Đường lên cao điểm 1062 thẳng đứng, dốc lên cao hơn 40 độ, nẻo đi trơn trượt và đầy rẫy xác quân miền Bắc. Để tránh tầm đạn bắn xẻ, lính đại đội 92 phải bò trên xác người chết để đi lên. Hắn cố gắng không nhìn xuống, nhưng cố lạy trời cho đừng đạp lên thân thể của kẻ đã ra đi. Vừa bò vừa cầu nguyện, 4 giờ chiều, hắn mới lên tới ven đỉnh đồi. Từ đó đến hàng Sao Thông Hào, khoảng cách chừng 25 thước. Vừa chạy lên chưa được 10 bước thì quanh chân hắn mịt mù sấu đạn. Đạn 12 ly 7 cách hắn trong vòng gang tấc. Hắn hoảng hồn lăn xuống hố đất cạnh đó, nằm tránh đạn cho đến chiều hôm chạng vạng mới mò ra tìm hầm chỉ huy đại đội trong Sao Thông Hào phía trước. Đỉnh đồi 1062 có một diện tích chừng 50 thước nhân 50 thước lúc bấy giờ đã chọc. Cây rừng cao lớn đã bị đạn pháo hai bên chặt rụi, không còn chút gì màu xanh của lá. Xác lính của hai miền nằm la liệt có chừng đến mấy trăm. Mùi tử khí tỏa ra bám chặt vào quần áo, tóc tai và hơi thở của người còn sống. Những con sỏi lớn bằng đầu đũa, dài tới 2-3 phân từ xác chết đã sình thối chun ra, rơi xuống thân thể người còn sống, bò lên bò xuống.
Nhiều lúc buồn ngủ quá, người còn sống cũng chẳng thèm đưa tay ra phủi. Trinh Nhân, hắn và Hoàng Mộng, hiệu tính viên đại đội 92, sống trong một cái hầm rộng chỉ đủ cho 3 người ngồi, dựa lưng nhau mà ngủ. Thỉnh thoảng gọi máy báo động cho các trung đội, coi chừng đặc công tụi nó bỏ vô. Ngày nào đồi 1062 cũng lãnh đại pháo Bắc quân, bắn từ các dãy đồi phía Trường Sơn. Từ cao điểm 1062, đêm nào hắn cũng thấy trong quận Thượng Đức những đoàn xe Molotova tiếp vận của Bắc quân để đèn pha chạy sáng trưng. Đôi khi hắn cũng nhìn về hướng thành phố Đà Nẵng, đoán chừng nơi trốn của những con đường, một mái trường và một dòng sông cắt ngang thành phố, mơ ước một chút rồi thôi. Hắn nghĩ đâu còn ai nhớ tới mình. Trong hơn 3 tuần lễ trấn giữ ngọn đồi 1062, hắn không bao giờ được tắm, chưa lần được cởi đôi giày. Hắn không biết thân thể mình hôi thối chừng nào, nhưng ngồi gần thằng Mộng thì ngửi một mùi hơi người tàn bạo. Khuôn mặt Trinh Nhân ốm đi, mắt trũng xuống sâu, 2 hàng lông mày dính đầy bùn đất đỏ. Khi sức chịu đựng của người lính đã đến mức tận cùng thì hai bên nhảy dù và Bắc quân cũng thầm lặng rời chiến trận. Khoảng cuối tháng 10, trinh sát nhảy dù thiết lập hàng rào điện tử từ ngọn đồi cao nhất trong vùng núi Hiếu Đức kéo xuống tả ngạn sông Vu Gia, cho lữ đoàn 1 nhảy dù rút quân đi. Đêm rời cao điểm 1062, trời tối đen và mưa lất phất. Đường đi lên núi đã khó thì đi xuống núi lại càng khó hơn. Cứ đi vài 3 bước là hắn lại trật chân té xuống, có nhiều khi hắn rớt lăn cổ xuống hố sâu, hết ngọn đồi này đến ngọn đồi khác. Gần 3 giờ sáng, đại đội 92 mới ra gần vị trí của tiểu đoàn. Khi đi ngang đồi lưng ngựa thì hắn kiệt sức, đói lạnh và cơn sốt rét lại trở về. Hắn ngồi bệt xuống dựa lưng vào ba lô và nhắm mắt lại. Thôi vậy cũng đành. Hắn nghe tiếng chân đi của lính 92 xa dần đồi lưng ngựa. Không biết hắn thiếp đi bao lâu thì mang máng tiếng ai kêu tên hắn. Hai y tá đại đội 92, Minh và Trúc cầm đèn pin đi ngược lại tìm kiếm hắn. Thấy hắn mê man, Minh chích cho hắn mũi thuốc sinh, rồi dìu hắn chạy theo dấu chân đơn vị. Gần 40 năm sau, hắn còn nhớ buổi sáng hôm sau khi ngồi trên chiếc RMC rời vùng, hắn mới biết mình còn sống sót. Cũng đoàn xe đó, nhưng chuyến ra thì thưa thớt quá. Ngồi dựa thành xe nhìn ánh nắng mặt trời nhảy múa trên đầu ngọn cây, hắn còn nghe văng vẳng những âm thanh quen thuộc, giọng Bắc của bố già, tiếng Huế chay của Phan Đoài và tiếng cười đùa lao xao của những thằng bạn lính quen thân, một lần đi không trở lại.